cậu chúc con trăm năm hạnh phúc, ráng làm cho có thật là nhiều tiền. cái thùng tiền tối nay nhớ chia một phần là được rồi. Jerry, I wish you a happy wedding and a long life. Jerry, I wish you a long lasting marriage and live. I hope you guys live a really long life. Giờ là chị My cũng có người rước chị My đi rồi. Chị My của Riley chúc hai đứa trăm năm hạnh phúc. Đám cưới xong á, sao á là làm dư sao mà đủ tiền cất một cái nhà luôn. Để chắc chục đứa hả chị ha? Để chục đứa luôn. Hôm nay là đám cưới của hai con, dì Dượng xin chúc hai con trăm năm hạnh phúc, nhanh qua con sớm, để có niềm vui mới với trai với gái, để luôn thành một đôi bóng chục đứa luôn. Mở chú con với Đức trăm năm hạnh phúc. Trăm năm hạnh phúc nha. Chúc hai đứa trăm năm hạnh phúc. Nấy nè. Vào đây được sự đón tiếp và giúp đỡ của bên nhà gái, chúng tôi cũng phấn khởi lắm và trân trọng cảm ơn nhiều. Và thôi thì có những gì thì chúng tôi có thiếu sót là đừng bỏ qua, dầm cây chung cây chung và dạy dỗ các con để các con thương yêu nhau và sống cho đến trọn đời. Hello chị My. Nhân lễ cưới của mày, tụi tao chúc mày là trăm năm hạnh phúc với chồng, đồng thời là kiếm thiệt nhiều tiền luôn, để kiểu năm nào cũng về Việt Nam luôn. Vậy chúc mày trăm năm hạnh phúc, thiệt nhiều tiền để về Việt Nam nhiều hơn. Nhớ cho tụi tao đi ăn. Các con xây dựng với nhau là các con phải thương yêu nhau, bởi vì cũng bố mẹ ở hai bên cũng không ở gần các con được, thế nên là mọi sự các con phải vượt qua và phải thương yêu lấy nhau để sống cho nó trọn đời. Thế thôi, mẹ cũng chỉ còn biết ăn dặn vậy nhé. Thế cố gắng lên. Còn các con tất nhiên là xa thì bố mẹ cũng nhớ lắm, hai bên cũng nhớ, nhưng thôi, gọi là một công việc mà cuộc sống nó phải như vậy nhé. Thế cũng mong các con tốt hơn là trưởng thành. Chúc cho hai cháu nó hạnh phúc mỹ mãn, có cháu rồi hai bên chúng ta cùng bầu và luôn luôn xây dựng gia cháu nó trên hết. Ngày vui của bạn My và anh Đức cũng đã rất lâu rồi, 5 năm rồi mới gặp lại bạn My, và bây giờ ngày gặp lại là ngày vui của bạn My. Thì cả lớp sẽ chúc My là hạnh phúc và thành công trong công việc sắp tới. Hy vọng là sau ngày hôm nay rồi sẽ sớm gặp lại My, lúc đó thì gia đình sẽ có nhiều thành viên hơn. Tụi mình chúc My hạnh phúc và thành công sau này. Feels like
tôi xin có lời đứng cảm ơn quý vị, tất cả anh chị em, cô dì chú bác đã bỏ thời gian quý báu và đây chung vui cùng hai con chúng tôi. Đó là lời vinh hạnh của gia đình chúng tôi. Cho hai vợ chồng sẽ trên hành trình phía trước sẽ cùng nhau trải nghiệm, sẽ cùng nhau đi, cùng nhau vượt qua những khó khăn của cuộc sống và cùng trải nghiệm những cái điều thú vị của cuộc sống. Và chúc hai bạn thật là hạnh phúc nha. Happy wedding.